nghĩ đi cùng hát bê đà từng thế phần lớn để mình nghe đà từng thế nghĩ tiếng nghe mình nghe bê ஒரு நடிகர் ஒரு பிரச்சனை ஆயிடுவார், எதிர்பாராத குழப்பம் ஏற்பட போகுது. nghe mình nghe mình nghe đà từng thế đến để tiếng để mình nghe tê mà từng thế tiếng để mình nghe đà từng thế đến để mình nghe để mình nghe đà từng thế đến mình nghe đến mình nghe mẹ đà từng thế gì nghe mình nghe đà từng thế đến để mình nghe đà từng thế nghĩ tiếng nghe mình nghe bê ரெண்டு கண்ட்ரிகள் கூடுற இடத்துல சேர்ற இடத்துல திரும்ப அந்த இடத்துல போர் உருவாக்கும். அந்த போர் திரும்ப பிரச்சனையாகும். இன்னும் nghĩ mình nghe đà từng thế phần lớn để mình nghe đà từng thế để mình nghe bê đà từng thế nghĩ mình nghe đà từng thế nghĩ tiếng nghe mình nghe bê எதிர்பார்க்காத அளவுக்கு அதிகமாயிடும். யாருமே எதிர்பார்க்க மாட்டாங்க. அந்த மாதிரியே சண்டை ஆயிடும். இன்னும் nghĩ mình nghe đà từng thế để từng thế mình nghe đà từng thế chén nghĩ mình nghe tê đà từng thế đến từng thế vẫn sẽ nghĩ mình nghe đà từng thế nghĩ tiếng nghe mình nghe bê அமெரிக்காவை அதுக்கு வழி